Xin chào quý vị và các bạn. Có một cặp vợ chồng người Việt tại Mỹ, cả hai đều là bác sĩ, sống trong một căn biệt thự sang trọng ở tiểu bang California, được người đời kính trọng. Nhưng đằng sau bức màn hào nhoáng ấy là một bí mật động trời. Trong mùa dịch Covid, họ đã âm thầm thực hiện một loạt hành vi gian lận y tế, khiến chính phủ Mỹ thất thoát hàng chục triệu đô la. Và khi công lý gõ cửa, mọi thứ đổ vỡ, danh tiếng, sự nghiệp, gia đình, mọi thứ tan thành mây khói. Đây không chỉ là một câu chuyện pháp lý, mà là bài học đắt giá về lòng tham và sự trả. Thưa quý vị và các bạn, ở nước Mỹ, có những cặp vợ chồng người Việt đã xây dựng được sự nghiệp đáng mơ ước, vừa là bác sĩ, vừa có phòng khám riêng, nhà cao cửa rộng, con cái ngoan ngoãn. Gia đình anh Út và chị Út là một cặp đôi như vậy. Họ đến nước Mỹ từ những năm đầu 90. Hai người cùng học ngành y, cùng vượt qua bao nhiêu vất vả để trở thành bác sĩ có giấy phép hành nghề tại tiểu bang California. Đối với cộng đồng người Việt ở quận Cam, họ là hình mẫu lý tưởng, thông minh, giỏi giang và thành công. Những năm 2020, khi đại dịch Covid-19 tràn đến, cả thế giới đảo lộn, phòng khám của hai vợ chồng trở nên đông đúc chưa từng thấy. Họ mở rộng dịch vụ xét nghiệm, điều trị triệu chứng hô hấp, khai hồ sơ hỗ trợ từ chính phủ cho bệnh nhân không có bảo hiểm. Một chương trình y tế liên bang được khởi động. Nếu bạn khám bệnh nhân không có bảo hiểm trong thời kỳ dịch, bạn sẽ được chính phủ hoàn tiền, không cần bệnh nhân trả, một chính sách rất nhân đạo của nước Mỹ. Ban đầu, mọi thứ đều đúng quy trình, nhưng rồi càng làm, anh Út càng thấy nếu chỉ cần sửa lại vài dòng trong hồ sơ, nếu chỉ cần đánh dấu là bệnh nhân không có bảo hiểm, nếu chỉ cần ghi thêm nghi ngờ nhiễm Covid, thì số tiền được hoàn trả tăng lên gấp 3, gấp 5 lần. Một buổi tối, khi hai vợ chồng cùng ngồi trong văn phòng, anh Út nhìn vào đống hồ sơ và buột miệng nói: "Em à, nếu mình thay đổi hồ sơ chút, đâu có ai biết mà tiền vô nhiều lắm." Chị Út im lặng. Là bác sĩ, chị hiểu thế nào là đạo đức nghề nghiệp. Chị lắc đầu: "Anh ơi, mình đủ sống rồi, đừng làm mấy chuyện đó, lỡ bị phát hiện thì mất hết." Nhưng anh Út không nghe. Anh nói: "Ai mà kiểm tra cho hết, cả nước đang hỗn loạn. Cơ hội như vậy á, mấy khi có, không làm á, là dại lắm." Lúc đó chị Út thở dài. Trong lòng chị có linh cảm không lành, nhưng tình nghĩa vợ chồng chị không muốn cãi vã thêm. Và rồi cái gọi là sửa chút hồ sơ ngày càng thành sửa quá nhiều hồ sơ. Từ vài hồ sơ ban đầu đến hàng trăm hàng ngàn hồ sơ được gửi đi. Những cái tên, những ngày tháng, những chẩn đoán, tất cả đều được thao tác khéo léo qua phần mềm quản lý y tế. Tiền từ chính phủ Mỹ đổ về đều đặn. Họ kiếm quá nhiều tiền trong một thời gian ngắn. Đời sống của họ ngày càng giàu sang. Những tháng đầu tiên, mọi thứ đều êm. Tiền từ các khoản hoàn trả của chính phủ liên tục được chuyển về. Anh Út phấn khởi gọi đó là giai đoạn vàng trong sự nghiệp của anh. Họ mua thêm một căn nhà nghỉ dưỡng ở tiểu bang khác, đổi xe mới, cho con học trường tư đắt đỏ. Bạn bè xung quanh ngưỡng mộ, khen họ vừa giỏi vừa mát tay trong kinh doanh y tế. Nhưng rồi, từ những điều tưởng như nhỏ nhặt, mầm mống rắc rối bắt đầu lộ diện. Một buổi sáng nọ, nhân viên kế toán kiêm phụ tá trong phòng khám thắc mắc với chị Út: "Chị ơi, có một số hồ sơ ghi bệnh nhân không có bảo hiểm, nhưng em kiểm tra thấy họ có Medicare bảo hiểm mà." Chị Út giật mình: "Em ơi, chắc hệ thống bị lỗi đó, em bỏ qua đi, không sao đâu." Cô nhân viên gật đầu, nhưng trong lòng vẫn thấy lạ. Cô không nói gì thêm, nhưng âm thầm lưu lại những điểm bất thường. Cùng thời điểm đó, phía cơ quan y tế liên bang bắt đầu rà soát các phòng khám có tỷ lệ yêu cầu hoàn trả cao bất thường từ quỹ hỗ trợ Covid. Phòng khám của vợ chồng anh Út nổi bật trên danh sách. Và rồi con số dần được hé lộ qua các cuộc điều tra nội bộ. Tổng số tiền mà hai vợ chồng anh Út đã yêu cầu hoàn lại thông qua hàng ngàn hồ sơ có thể lên đến hơn 30 triệu đô la Mỹ. Một con số khổng lồ mà nếu bị kết luận là gian lận thì không chỉ là mất tiền mà còn đối mặt với án tù liên bang rất nặng nề.
Một ngày nọ, một lá thư được gửi đến phòng khám. Không phải thư cảm ơn, không phải hóa đơn, mà là trác yêu cầu nộp hồ sơ gốc từ phía cơ quan điều tra liên bang. Anh Út ban đầu bình thản, nghĩ rằng chắc chỉ kiểm tra cho có lệ. Nhưng vài hôm sau, có người xuất hiện trước cửa phòng khám, áo vest, bảng tên, giọng nói nghiêm nghị. Chúng tôi là đại diện từ Bộ Y tế Liên bang, xin phép kiểm tra một số dữ liệu bệnh nhân và hồ sơ kê khai chi phí. Lúc đó, không khí trong phòng khám trở nên nặng nề. Các nhân viên nhìn nhau, không ai dám nói gì. Chị Út đứng sau, tim đập thình thịch. Tối hôm đó, khi hai vợ chồng về nhà, chị Út run run hỏi: Anh đã khai sai bao nhiêu hồ sơ rồi? Anh Út ngập ngừng: Nhiều lắm, nhưng anh xóa hết rồi. Mình hợp thức quá được mà, không sao đâu. Chị Út im lặng rất lâu, rồi rơi nước mắt. Em đã nói anh ngay từ đầu, bây giờ họ vào cuộc rồi, không còn đường lui đâu. Những tuần sau đó, mọi chuyện như lao dốc nhanh chóng. Cơ quan điều tra phát hiện hàng loạt điểm bất thường. Hồ sơ bệnh nhân trùng tên, ngày khám lặp lại, bệnh nhân chưa từng có mặt ở phòng khám nhưng vẫn bị ghi nhận là đã điều trị. Kê khai sai về tình trạng bảo hiểm, dữ liệu bị sửa đổi vào thời điểm không hợp lý. Và điều tồi tệ nhất, phía điều tra tìm được bằng chứng cho thấy có dấu hiệu làm giả tài liệu để đối phó với kiểm tra. Hành vi có thể cấu thành tội cản trở pháp lý liên bang. Khi nhận được giấy triệu tập chính thức, anh Út ngồi thẫn thờ trên bàn ăn. Căn nhà rộng lớn giờ trở nên lạnh lẽo. Chị Út chỉ ngồi im, nhìn tấm bằng bác sĩ treo trên tường mà giờ đây chẳng còn ý nghĩa gì. Một con đường đã được chọn và giờ đây là lúc phải trả giá. Cuộc điều tra chính thức bắt đầu. Những bằng chứng được đưa ra từ các cơ quan liên bang khiến anh Út không thể chối cãi. Hàng ngàn hồ sơ giả, hàng chục triệu đô la bị rút khỏi ngân sách công. Vụ việc nhanh chóng trở thành một vụ án lớn, được liệt vào danh sách một trong những vụ gian lận y tế nghiêm trọng nhất trong thời kỳ Covid-19. Một buổi sáng, báo chí đồng loạt đưa tin một cặp vợ chồng bác sĩ gốc Việt tại California bị cáo buộc gian lận hơn 30 triệu đô la tiền hỗ trợ Covid. Nếu bị kết án, họ có thể đối mặt với mức án lên đến 45 năm tù giam. Tin tức lan nhanh như lửa, những bệnh nhân từng đến khám xôn xao. Họ không ngờ người bác sĩ từng ân cần hỏi thăm mình, giờ lại bị nghi ngờ là kẻ đã lợi dụng lòng tin để trục lợi chính phủ. Cộng đồng người Việt ở quận Cam bàng hoàng, một số người cảm thấy tiếc nuối, một số khác lại giận dữ. Tại sao lại làm vậy? Họ giàu quá rồi, thiếu gì tiền? Sao lại làm vậy chứ? Làm vậy ảnh hưởng đến danh dự người Việt mình quá. Trong khi đó, anh Út bị buộc tội gian lận y tế liên bang, rửa tiền và cản trở điều tra. Tổng cộng gần 20 tội danh hình sự, với mức án tối đa lên đến 45 năm tù giam. Chị Út dù không trực tiếp thực hiện các hành vi gian lận, nhưng vì ký tên trên một số hồ sơ cũng bị triệu tập điều tra và có khả năng đối mặt với cáo buộc tiếp tay. Căn nhà rộng ở khu nhà giàu tại tiểu bang California giờ đóng cửa im ắng. Bảng tên phòng khám bị gỡ xuống, tài khoản ngân hàng bị phong tỏa, danh tiếng mất sạch. Những người từng ngưỡng mộ giờ lắc đầu lặng lẽ. Anh Út, người từng đứng trong phòng mổ với lòng kiêu hãnh, giờ ngồi trong phòng thẩm vấn, im lặng và rầu rĩ, không biết tương lai mình sẽ ra sao. Chị Út, người từng ngày đêm lo cho bệnh nhân, giờ không còn cả lòng tin vào chính người chồng của mình yêu thương suốt bao năm. Câu chuyện của anh Út và chị Út không phải là câu chuyện đầu tiên, và chắc chắn cũng không phải là câu chuyện cuối cùng. Khi lòng tham vượt qua lằn ranh đạo đức, họ sẽ bất chấp mọi thứ để kiếm tiền, và chính họ đã đặt chân lên con đường không lối thoát. Làm bác sĩ không chỉ là một nghề, đó là một lời hứa với lương tâm, lời hứa với bệnh nhân, lời hứa với chính mình. Với những người Việt đang sống và làm việc tại Mỹ, đặc biệt trong các ngành liên quan đến sức khỏe, tài chính, luật pháp, đây là bài học xương máu. Có thể ta không bị bắt hôm nay, có thể hồ sơ qua mắt được máy móc và con người, nhưng công lý không có ngủ đâu, và lương tâm một khi đã rạn nứt sẽ không bao giờ lành lại được như xưa. Hãy sống ngay thẳng, giữ danh dự, vì trong một cộng đồng, uy tín không mua được bằng tiền, mà phải đánh đổi bằng cả một đời sống tử tế. Thưa quý vị và các bạn,
Ngoài kia, ở khắp các tiểu bang trên đất Mỹ, vẫn còn rất nhiều bác sĩ, y tá đang ngày đêm chăm sóc bệnh nhân một cách tận tụy. Nhưng cũng có một số người vì lợi ích cá nhân đã âm thầm trục lợi từ các chương trình bảo hiểm, từ sự tin tưởng của bệnh nhân và cả từ ngân sách của chính phủ. Tôi đã sống ở Mỹ mấy chục năm và tận mắt chứng kiến có những phòng khám nhồi nhét bệnh nhân đến nghẹt thở. Bác sĩ khám như chạy xô, chưa đầy 5 phút đã xong một người, rồi chị lại qua người khác. Khám bệnh mà không còn là cứu người nữa, mà như một công việc kiếm tiền theo ca. Ngành y là một nghề cao quý, người ta vẫn thường nhắc. Lương y như từ mẫu, không chỉ là chữa bệnh mà còn là giữ đạo đức, giữ lòng nhân đức. Tôi làm clip này không phải để trách móc hay lên án ai, mà chỉ là một thông điệp nhân văn gửi đến tất cả những ai đang khoác lên mình chiếc áo blues trắng tinh. Hãy sống với cái tâm, cái đức của người thầy thuốc, vì danh tiếng có thể mua được, nhưng lương tâm thì không. Hy vọng các bạn hiểu và thông cảm cho sự thẳng thắn trong cái clip này của tôi. Chúc quý vị bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.